Duy Nguyễn xin chào quý anh em một điều xa nha. Hôm nay Duy Nguyễn test cái đờn này, giới thiệu cái nhà mình cái này thùng đàn của Ulat nè. Đó, Mobil thì bệnh viên làm cần mất bồ. Đó. Khóa đúc ha. Rồi cái này giá là 3,5 triệu thì Duyên bảo hành cho cả nhà mình 1 năm nha. Quý anh em nào có nhu cầu thì ủng hộ Duyên nha. Rồi mời cả nhà mình cùng tham khảo cho phần âm sắc.